Pháp nơi tâm phổ hiền và tu hạnh nguyện đó từ bi nhân duyên lực, hướng đạo ý thanh tịnh, tu hạnh ba la mật, rốt giáo tùy giác trí, chứng biết lực tự tại, thành vô thượng bồ đề thành tựu trí bình đẳng, diễn nói pháp tối thắng, hay trì đủ diệu biện, mau được nơi pháp vương, xa lìa các chấp trước, diễn nói tâm bình đẳng, sinh ra nơi trí huệ, biến hóa được bồ đề, trụ trì tất cả kiếp, bậc trí đại hoan hỷ, thâm nhập và nương tựa, không sợ, không nghi hoặc thấu đạt không nghĩ bàn xảo mật khéo phân biệt khéo nhập các ta muội thấy khắp cảnh giới trí rốt ráo các giải thoát du hí các thông minh ràng buộc đều vĩnh lìa vườn rừng nơi dạo chơi pháp trắng làm cung điện các hạnh đáng vui thích hiện vô lượng trang nghiêm nơi đời tâm bất động thâm tâm khéo quán sát diệu biện hay khai diễn ấn bồ đề thanh tịnh, trí quang chiếu tất cả, chỗ trụ không sánh bằng, tâm đó chẳng hạ liệt, lập trí như núi lớn, gieo đức như biển sâu, như báu an trụ pháp mặc giáp tâm thệ nguyện, phát khởi nơi việc lớn, rốt giáo không thể hoại, được thọ ký bồ đề, an trụ tâm rộng lớn, bí tạng vô cùng tận, giác ngộ tất cả pháp, thế trí đều tự tại, diệu dụng không chướng ngại, chúng sinh tất cả cõi cùng với đủ thứ pháp, thân nguyện và cảnh giới, trí huệ thần thông thầy, thị hiện nơi thế gian, vô lượng trăm ngàn ức, tự tại không thể chế, lực vô ý bất cộng du hí và cảnh giới tất cả nghiệp trang nghiêm các thân và các nghiệp lời và tịnh tu lời vì do được giữ gìn thành tựu mười thứ việc bồ tát sơ phát tâm cùng với tâm cùng khắp các căn không tán động đắc được căn tối thắng tâm sâu tâm tăng thắng xa lìa sự dối trá đủ thứ quyết định dài vào khắp nơi thế gian